It's November. That rope really helped a lot, right? Huh? Did that rope help a lot? Yes. Sure. It made it like that? Yeah. Would some stones help? No. No stone. Why? Stone doesn't help. What does it help then? Hmm. Let me see the stone burn. Đó, bà ơi, được rồi bà. Gỗ này nó cũng hôm qua nó cháy đã rồi, nên nó hôm nay nó cháy dễ hơn. Được rồi mẹ. Put these in so it smells good. These already smell good. Put it nice in here. This campfire is better than yesterday. Yeah. Wow, there's boiling bubbles. Wow, fire's so hot. But the sun is more hot. My corn, I better eat it. Okay, now it's ew. Besides, it's burning. Can I have a stick to poke it in? You can use the not that stick. You were using what stick? You can use this stick here. This one. What stick were you using? You're gonna put it in. Or... Okay. Rồi được rồi, đúng hết. Đừng có push, no break. Được rồi mẹ ơi. Chị tốt được rồi. Có nghĩ luôn kìa. 7 years old plus a 82 lady. Seriously? I'm not. Tự khen nhau. That works. Ông có đánh rồi kia ông cũng đánh kìa bằng bọ. I'm not đánh golf. Đánh thấp quá. I have more force. I'm not used to playing this. 5 gì ấy nè. Close. Whip. Easiest way như nè. Wow. Không xa lắm. Bom. Đánh cho bác Hữu Danh hả? Ăn mỗi thứ trước cũng ngon hả? Ừ. Mình chạy nấu nướng cái gì mà vẫn cái đồ đó tự nhiên nó vẫn tốt. Nhiều con. Bếp làm ra rồi. Good job, Bo. Good job. Con có muốn ăn marshmallow không? Let's do 2 more marshmallow nha. Yeah, you need that. Part 2. And I'm trying to make a torch out of this stick and fire. Gỗ mình tốt quá, thành ra toàn là khói. Tuấn ngồi đây, Tuấn đây gắn này. Mẹ cứ ngồi yên như vậy đi mẹ. Đây này, ngồi đây này đỡ khói nhất. Don't put more paper, con. Because I'm about to do some... Tại sao khói ra dữ vậy? Mà là Bon, bác Tôn nói làm sao? Nó bỏ giấy thôi,